Tính tổng S bằng 1 chia 1 x 2 cộng 1 chia 2 x 3 cộng 1 chia 3 x 4 cộng vân vân cộng 1 chia 2022 x 2023. Ta có 1 chia N x N cộng 1 bằng 1 chia N từ 1 chia N cộng 1. Áp dụng ta có 1 chia 1 x 2 bằng 1 chia 1 từ 1 chia 2. 1 chia 2 x 3 bằng 1 chia 2 từ 1 chia 3. 1 chia 3 x 4 bằng 1 chia 3 1 chia 4. Vân vân, 1 chia 2022 x 2023, bằng 1 chia 2022, từ 1 chia 2023. Ở đây chúng ta rút gọn từ 1 phần 2 với 1 phần 2, từ 1 phần 3 với 1 phần 3, vân vân, từ 1 phần 4, đến 1 phần 2022. Kết quả bằng 1 trừ 1 phần 2023, bằng 2022 chia 2023.